Khi bình minh lên, đó cũng là lúc những bông hoa muống biển đẹp nhất. Sắc tím của loài hoa này trải dài trên những bãi cát nằm bên biển Tuy Hòa, càng làm cho biển lúc bình minh thêm quyến rũ. Buổi sáng thông dong bên biển, tập thể dục và rồi ngắm loài hoa này, nhiều người lại thấy nao lòng bởi sắc tím của hoa. Thì sắc tím của loài hoa nó có một cái vẻ đẹp tự nhiên quyến rũ, làm ẩn chứa một cái nỗi niềm gì ở riêng trong đó. Với người dân miền Trung, không ai biết hoa muống biển có từ bao giờ và đến với biển bằng cách nào. Nhưng khi hoa bắt đầu nở, người dân lại biết mùa hè đã đến. Và cứ thế, những miền cát trắng ven biển trải dài lại khoác lên sắc tím của hoa muống biển. Nó là rất là tự nhiên. Một loài hoa muống nó mọc tự nhiên nhưng mà như một cái thảm. Như một cái chiếc thảm cỏ điểm lên những cái màu sắc rất rất xinh, rất đẹp, tạo cho mình một cái cảm giác khung cảnh yên bình, đẹp đẽ. Trải qua những tháng hè oi ả, không ai chăm sóc, không được nâng niu như nhiều loài hoa khác, nhưng lá vẫn xanh, hoa vẫn cứ bung biên. Nhờ sức sống mạnh liệt, bền bỉ ấy, hoa muống biển đã biến những triền cát vốn khô cằn thêm thơ mộng. Và rồi khi chạm vào sắc tím ấy, lại thấy nao lòng.